Phận là con gái nhưng ngực là con trai, bạn bè ai ai nhìn thấy em cũng đều thở dài. Cảnh nhà còn thương hơn, bầy em chưa lớn chịu đôi vai gánh vòng một người. Thầy mẹ thương em định mượn tiền bơm lên, lòng cầu mong em được mỗi bên như quả bóng chuyền. Đến khi đột lên ngực nhìn căng đét, mà giờ đang lép con lấy đâu ra đột thêm. Chưa bơm lần nào nhớ đau thì sao, biết khi đột lên như thế nào. Hai lưng thì sao, nhìn sang là bao, càng thanh cao tao thế thôi kệ tao. Nên anh lùi bước để đỡ trông gió hơn, để có thể ngắm em từ xa đỡ sốc hơn. Bờ tường ấy bỗng chốc thu bé lại vào ngực.